Đời người có hai chữ nợ vay. Nợ ta ai nợ, ta còn nợ ai. Nợ tiền thì trả nay mai, nợ ân nợ nghĩa, trả hoài không xong. Một người đã làm sai, mình lại cùng với họ làm sai nữa, thì sự việc đó sẽ không thể nào cải thiện được. Cho nên thầy tin rằng con đường của chúng ta đi ở phía trước đó, nó không có bế tắc đâu. Có những lúc chúng ta rơi vào khúc quanh của cuộc đời, nhưng mà chuyện gì rồi cũng sẽ có hướng giải quyết. Thì con đường đó chúng ta mạnh mẽ, chúng ta sẽ đi tiếp được. Chúng ta không mạnh mẽ, chúng ta cố chấp thì chúng ta sẽ dừng lại mà thôi.